Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè trôi nước nha. Một món chè đặc biệt được kết hợp với khoai mì, không có cần dùng đến bột nếp. Viên chè thì dẻo mềm, nhưng đậu xanh bùi bùi, kết hợp thêm sữa tươi nữa, béo ngon lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn ha. Ở đây là mình có khoai mì nè, thì cái phần khoai mì này là tới 1,5 kg lần. Nếu như các bạn ăn ít thì cũng có thể giảm lại. Mình đã cắt nhỏ nhỏ rồi bỏ cái cọng chỉ ở giữa đi ha. Thì có khoai nào thì các bạn dùng khoai mì đó. Ở đây là mình dùng cái loại khoai mì kè màu vàng á. Rồi bây giờ cho vào trong cối sinh tố để xay. Làm bước này nó sẽ nhanh lắm, còn các bạn mài từ từ thì nó lâu. Mình xay thì mình cho thêm nước để cho nó dễ xay, gần cái chút nữa mình vắt nó ra. Xay chút xíu nhấn chừng 1-2 phút nó mịn liền. Xay xong thì mình lượt nó. Nếu mà cối lớn thì các bạn chia ra mình xay 2 lần là được rồi. Còn cối nhỏ nhỏ thì xay khoảng 3 lần. Trong thời gian xay thì các bạn cũng có thể cho thêm khoai mì để cho nó xay dễ hơn á. Mình lọc nó qua cái miếng vải nè, để mình lấy lại cái phần cơm khoai mì ha. Các bạn vắt cho nó khô nước. Cái nước này nó sẽ bị đắng. Và cái phần khoai mì mà các bạn lột vỏ xong mình phải ngâm nước ít nhất là 1-2 tiếng đồng hồ ha, hoặc là qua một đêm luôn, để cho nó loại bỏ cái chất độc ở trong khoai đó. Thì mình ăn nó không có bị đắng và nó cũng tốt. Phần khoai mì này là mình đã làm xong rồi nè, vắt cho nó khô nước. Thì các bạn cũng không cần phải khô lắm đâu, nó cũng hơi ẩm ẩm tay một chút cũng được nữa. Còn cái này là cái phần nước mình đã vắt nè, các bạn chờ nửa tiếng cho nó lắng tinh bột. 100 g đậu xanh khô mình ngâm nở rồi cái nấu chín. Thêm vào trong đây khoảng 2 muỗng canh đường, chút xíu muối. Mình xên phần đậu để cho đường nó tan ra. Đậu này mình nấu nó cũng khô nè nên xên nhanh lắm. Còn các bạn thích béo hơn cũng có thể cho vào đây chút xíu nước cốt dừa. Đậu nó nguội thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vo viên luôn ha. Mình làm cái phần đậu xanh. Cái nhân đậu xanh này cũng ít chứ mình không làm nhiều đâu, nên là mình dùng có 100 g đậu xanh thôi. Còn các bạn thích ăn nhân nhiều thì cũng có thể tăng lên. Chén bột mì đa dụng. Bên đây là gần chén đường. Thêm một nhánh gừng nhỏ để chút mình cho vào trong chè cho nó thơm ha. Chút xíu muối nữa nè. Cái phần nước này mình để yên nửa tiếng rồi, bây giờ mình sẽ chắc bỏ đi. Cái phần ở bên dưới chính là tinh bột của củ khoai mì, hay còn gọi là bột năng nè. Các bạn sẽ lấy cái tinh bột này mình pha hết vào trong cái cơm khoai mì hồi nãy. Cái tinh bột này là nó dai và giúp cho cái viên chè của mình nó ngon nữa. Rồi cho cái phần bột mì đa dụng vô, nhưng mà cho từ từ thôi ha. Bột mì đa dụng sẽ giúp cho viên chè của mình nó kết dính, nó dai mềm chứ không có bị dai cứng. Còn các bạn dùng thêm bột năng nữa nó sẽ bị dai cứng. Tùy thích muốn ăn cho nó dai nhiều hơn chút thì dùng thêm bột năng. Mình không có cho hết một chén đâu. Cho chút xíu mình nhồi cho nó kết dính vậy là được rồi. Bây giờ sẽ vo viên. Mình lấy cái phần nhân bọc lại, 2 lượng bột, 1 lượng nhân. Cái viên chè này các bạn làm thử đi, ăn ngon lắm nó không có bị quá dai mà nó mềm mềm dẻo dẻo. Qua xong thì mình để qua một bên ha. 1,5 kg khoai mì, sau khi mà làm xong thì mình thu được khoảng 1 kg tới 1,1 kg cái cơm khoai mì. Mình làm một phần, còn nhiêu là mình làm cái viên chè không không có nhân giống như viên ỉ vậy đó. Đây mình làm xong hết rồi nè. Xay ra xong mình làm được cái cơm khoai mì thì mình cho vào ngăn đông, khi nào ăn lấy ra ăn thôi ha. Bây giờ sẽ cho vào trong nước để mình luộc. Đây là cái khoai mì thì mình ăn cũng tốt, nên là cái nước luộc này các bạn cho ít thôi ha, chút xíu mình sẽ dùng để nấu chè luôn, không có cần phải bỏ nước. Mình thả vô từ từ, sau đó tới những cái viên ỉ nhỏ. Nhớ là nước sôi thả vô chứ không thôi cái viên khoai mì nó bị rã. Bây giờ sẽ đẩy nhẹ một cái nè. Đẩy nhẹ từ từ thôi ha, chứ không thôi nó bị mớp. Nhìn cái viên chè nó không có tròn đẹp
Các bạn vo cho nó tròn thì nhớ để nước sôi mới bỏ vô. Đây bây giờ nó lên cái màu óng ánh luôn nè, màu vàng tự nhiên của khoai á. Có bọt thì các bạn sẽ hớt bớt đi. Khi nào mà có bọt cứ hớt cho cái nước chè của mình nó trong. Thêm gừng vô, hớt bọt tiếp nè. Cái phần khoai mì này mình thấy nó cũng có bọt nhiều á, nếu mà không hớt là cái nước nó sẽ bị lền. Rồi cái mình thêm đường vô luôn. Các bạn nấu cái viên chè khoảng 15 phút mới thêm đường và muối để cho chè của mình nó chín. Chứ cho đường vào sớm quá là cái viên chè nó dễ bị sượng lắm á, nó sẽ lâu mềm. Rồi mình sẽ thêm vào đây gói sữa tươi không đường. Thích nước cốt dừa hay là thích sữa tươi không đường thì đều có thể cho vô nha. Sữa tươi thì nó thơm, nước cốt thì nó sẽ béo hơn. Chè này mình nấu thì nó thơm, ngon nhưng mà cũng không béo nhiều đâu. Nên là ăn các bạn cũng không có sợ bị quá béo. Sữa tươi vô xong thì tắt bếp luôn. Viên chè tròn vo luôn, đều đặn, kết hợp với sữa tươi nữa. Nhìn ngon quá chừng ha. Ở trong chè mình có cho thêm gừng, nó sẽ thơm. Còn ngoài cái cách nấu với sữa tươi thì các bạn cũng có thể nấu với nước đường, gừng giống như là chè trôi nước vậy đó, cũng ngon luôn. Thì mình múc ra chén nè. Thích nhất chính là những cái viên ỉ nhỏ của cái khoai mì á, dẻo dẻo ngon. Có được một món chè khoai mì ngon rồi. Chè trôi nước đặc biệt không cần dùng bột nếp, còn ngon hơn cái chè trôi nước với bột nếp luôn á. Cái viên khoai mì này nè, ngoài nấu chè ha, các bạn làm bánh cay cũng ngon, làm nấu ở trong cà ri á cũng ngon luôn á. Cà ri nước cốt dừa theo kiểu miền Tây là hấp dẫn lắm á. Mình cho cái phần bột khoai mì và đậu xanh nó cũng đều nhau, đây là nhìn viên chè cũng hấp dẫn ha. Cái phần bột khoai mì nó màu vàng nhưng đậu xanh cũng màu vàng. Còn các bạn thích cái viên bột khoai mì nó màu xanh thì mình có thể thêm cái nước lá dứa mà mình xay ra cho vô cùng, nó sẽ có màu xanh và nó thơm hơn. Chè ngọt vừa ăn lắm, thơm cái mùi sữa tươi. Ăn cái này không sợ bị quá béo, mình không có nêm đường nhiều á nên là ăn nó cũng vừa, không có quá ngọt đâu, không có gắt. Dẻo mềm thơm ngon, viên chè không có hề bị cứng luôn á, dẻo dẻo. Cứ để yên vậy các bạn để qua ngày hôm sau ăn cũng ngon luôn á. Nhưng mà nếu để tủ lạnh thì phải đem ra hâm nóng, chứ không thôi cái viên khoai mì nó sẽ dễ bị cứng. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Còn mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn và mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.